Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thua cuộc trước đội của Mã Tiểu Đào, đối thực hành vô cùng tức giận. Thế nhưng, sang đến vòng thứ 2, hắn còn chưa nghĩ ra đối sách phục thù thì đã bị Huyền Lão đẩy Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông qua, khiến hắn rất bất mãn. Tuy nhiên, việc này kéo dài không được bao lâu, ngay khi cảm nhận kỹ năng tinh thần tam giác cộng hưởng thì không chỉ hắn mà tất cả thành viên trong đội chính thức đều phải nhìn Hoắc Vũ Hạo bằng một con mắt khác. Thế nhưng, không dừng lại ở đó, ngay khi chiến đấu vừa bắt đầu, Lăng Lạc Thần đã bị Tào Hỏa Phượng Hoàng của Mã Tiểu Đào áp chế. Bởi vì bọn họ căn bản chưa có chiến thuật gì, cho nên thấy vậy, Hoắc Vũ Hạo chủ động tiến lại gần hô lên: "Học tỷ, để ta giúp tỷ." Lời vừa dứt, hai tay hắn liền chạm vào lưng Lăng Lạc Thần. Có thể nói, cô gái này sở hữu vũ hồn nguyên tố băng nên bình thường rất kiêu ngạo, mà lúc này bị nam nhân khác chạm vào thân thể khiến nàng như phát điên. Đang trong lúc Lăng Lạc Thần định quay lại cho Hoắc Vũ Hạo một cái tát thì nàng bỗng cảm nhận được thứ gì đó vô cùng dễ chịu truyền vào người mình. Khoảnh khắc này có thể nói là thuộc tính thăng hoa, cực hạn chi băng của Hoắc Vũ Hạo dung nhập với nguyên tố băng đã khiến băng của Lăng Lạc Thần được nâng lên một tầm cao mới. Và dưới sự trợ giúp của Hoắc Vũ Hạo, Lăng Lạc Thần mạnh mẽ thi triển ra uy lực cực hạn nguyên tố băng của một vị hồn vương, lập tức xua tan đi hỏa diễm của đối thủ. Và với kinh nghiệm phong phú của một hồn sư hệ khống chế, rất nhanh Lăng Lạc Thần đã có thể đóng băng Mã Tiểu Đào, và vận dụng thời cơ đó, đám người đối thực hành cũng tranh thủ xông lên. Không mất quá nhiều thời gian, đội của bọn họ đã giành được chiến thắng. Trong lúc Mã Tiểu Đào còn chưa dạ đông thì đối thực hành bất ngờ tiến lại gần, đưa tay ra đỡ Hoắc Vũ Hạo đứng dậy. Sau đó, hắn mỉm cười nói: "Hoan nghênh các đệ gia nhập chiến đội Sử Lai Khắc Thất Quái. Ta biết mọi người có mâu thuẫn với đệ đệ của ta, nhưng nó là nó, ta là ta, các đệ không cần để ý đến chuyện đó. Sau này chúng ta là chiến hữu." "Cảm ơn huynh." Lúc này, Vũ Hạo mặc dù rất đề phòng nhưng hắn cũng mỉm cười đứng dậy. Đối thực hành biết che giấu cảm xúc, chẳng lẽ hắn không biết học theo sao? Ít nhất lúc này hắn còn ở học viện, Đối thực hành và Đới Hoa Bân có muốn gây sự với hắn chắc chắn cũng không dám làm chuyện gì thiếu suy nghĩ. Đúng lúc này, Huyền Lão đi đến trước mặt cả đám hào hứng nói: "Thấy thế nào? Chiến đấu thực tế là cách kiểm tra tốt nhất năng lực của các ngươi đúng chứ? Tuy hiện giờ thực lực của Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu còn yếu, nhưng cái bọn chúng có là tiềm năng, vì thế ta mới cho bọn chúng một cơ hội." Nói rồi, ông quay qua phía Hoắc Vũ Hạo lên tiếng: "Từ giờ, ngươi sẽ là chủ khống, còn Bối Bối sẽ là đội trưởng đội dự bị. Nếu nói đội trưởng là thủ lãnh, thì chủ khống chính là bộ não của cả đội. Nhờ vào biểu hiện trong hai trận chiến vừa rồi, Hoắc Vũ Hạo chỉ với tu vi đại hồn sư đã hoàn toàn thuyết phục được mọi người." Tiếp đó, Huyền Lão cũng tuyên bố một việc vô cùng quan trọng: "Tốt lắm, các ngươi về đi, nhớ thu dọn hành lý, sáng mai tập trung trước cửa học viện, chúng ta đi đến thành Tinh La chuẩn bị thi đấu." Nghe thấy ba chữ thành Tinh La kia, làm sao tâm trạng của Hoắc Vũ Hạo không chấn động được đây? Nhịp tim của Hoắc Vũ Hạo không kìm được mà đập nhanh hơn. Hắn không ngờ mình phải trở về nơi ấy nhanh như thế. Trong đội chính thức có cả Đối thực hành, có khi nào hắn dẫn mọi người về phủ công tước không? Cảm xúc này cứ bám theo Hoắc Vũ Hạo đến khi trở về phòng nghỉ ngơi với mọi người rồi cũng không bớt. Nhận ra điều này, Vương Đông cũng lại gần động viên rất nhiều. Và cũng trong lúc này, ở bờ hồ Hải Thần, trước khi xuất phát trở về thành Tinh La, Đối thực hành đã đến tìm gặp Đới Hoa Bân và bảo hắn từ bỏ ý nghĩ trả thù Hoắc Vũ Hạo. Không chỉ vậy, bọn họ cần phải tìm cách lôi kéo để đem lại lợi ích cho gia tộc. Đới Hoa Bân nghe vậy, thập phần không can tâm. Sau khi bóng dáng sư huynh mình rời khỏi, hắn tức giận gầm lên: "Đới thực hành, nhất định sẽ có một ngày ta vượt qua ngươi. Lúc đó, ta xem ngươi còn dám ở trước mặt ta diệu võ dương oai nữa không?" Thời gian rất nhanh trôi qua, sáng sớm hôm sau, khi tất cả mọi người tập trung đông đủ thì Huyền Lão và Chu Y cũng đến. Trước khi xuất phát, ông đã nói cho cả đám biết về sự tồn tại của Sử Lai Khắc giám sát đoàn. Sau đó, bảo bọn họ phải giữ bí mật điều này, bởi vì 7 thành viên đội chính thức đã là thành viên của Sử Lai Khắc giám sát đoàn, nên lúc này Huyền Lão hướng phía 7 người đội dự bị lên tiếng hỏi: "Các ngươi nói cho ta đáp án của mình đi, gia nhập hay rút lui?" 7 người đồng thanh đáp: "Gia nhập." Trong nháy mắt này, 7 thành viên của đội dự bị dường như tâm linh tương thông vậy. Bọn họ biết là đệ tử nội viện của học viện Sử Lai Khắc thì tương lai sẽ gắn liền với sứ mệnh và trách nhiệm với đại lục. Huyền Lão mỉm cười, vui vẻ nói: "Tốt lắm, ta đã không nhìn lầm người. Nãy giờ ta rông dài như thế cũng vì các ngươi ngay lập tức sẽ phải nhận nhiệm vụ giám sát đầu tiên. Tiểu Đào, nói cho bọn chúng nghe một chút về nhiệm vụ sắp tới đi." Mã Tiểu Đào tiến lên một bước công bố: "Nhiệm vụ lần này của chúng ta là đến vùng biên giới của đế quốc Tinh La và đế quốc Nhật Nguyệt tìm kiếm và tiêu diệt một đám trộm cướp. Nghe đồn, đám trộm cướp đó tự xưng là sứ giả của tử thần, người cầm đầu là một tà hồn sư cường đại, cho nên chúng ta tuyệt đối không thể xem thường. Từ giờ đến ngày bắt đầu đấu hồn đại tái không còn xa nữa, nên chúng ta phải hoàn thành nhiệm vụ này trong vòng 3 đến 4 ngày. Đến đây thì cũng hết tập 30 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!